dốc bao anh lắm người yêu tiếc thân cho thiệt vì thân. Cuộc vui những ước vô ngần nào hay vui, vẫn là nhân chát sầu kiếp phù thế bóng câu cửa sầu. Chất quyền hư giọt lộ lòng qua, đôi mươi trẻ chín mươi già số phận yếu thọ khó qua vô thường. Vết dưới giường lên giường dối biệt, sống ngày nay dễ biết ngày mai. Mạng người hô hấp kinh thai nghĩ cơn vĩnh biệt tuyền đài mà đau. Xót duyên kiếp vì sao ngăn mũi, chấp thân chi để tuổi cho thân. Da bao những thịt xương gân, xác này dường thể đóng phân sạch gì. Tóc răng mong khác chi đất bần, mũi dài đàm nên tôm xiết bao. Bên ngoài rệt đúc mũi đeo, bên trong sang lại lần vào nhớp chưa. Nội nông bức ngày trưa tiết hạ, cơn lạnh lùng đêm giá trời đông. Xét thân nhơ khổ vô cùng, dứt lòng tham duyên khởi lòng thoát ly. Trách người thế mê chi lắm nhẹ, sanh phong lưu phô vẻ ý quan. Kẻ khờ cũng học đài trang, để lòng điên đảo theo đàn sắc thanh. Đầu xương sọ cài trăm thắt lụa, đại gia hôi ướp xả sông hương. Khéo đòi nhung gấm phô trương, chỉ tuồn che lớp vô thường tanh hôi. Những mảnh tượng ngày xanh muôn tuổi, lắm cơ mưu đeo đuổi yên qua. Ngờ đâu tay điếc mắt lòa, diêm dương sắp rước đến tòa u minh. Làng tóc bạc đưa tin quỷ sư, gốc răng lông điềm chỉ quy âm. Càng tài càng sắc càng dâm, càng thêm đọa lạc càng lầm mà thôi. Cuộc hành lạc một thời thương tiếc, nẻo luân hồi muôn kiếp đắng cay. Đến khi sắp xuống diêm đài, thịt xương đau nhức chân tay rụng rời. Vợ lưu luyến đầy giới giọt lệ, con thầm thương kệ lệ khóc than. Dù cho quyến thuộc trăm ngàn, có ai thay thế cho chàng được chăng? Kẻ sống ở nặng hoằng gánh tội, người chết đi giống ruồi vách hồn. Đường âm mờ tựa đêm hôm, trọng ra quảnh quẻ bổn chồng thảm thế. Nại hà đến lạnh tê gió lốc, quỷ môn xanh ghê gốc tiếng thương. Bảy ngày lìa quá cõi dương, âm ti đã trải trăm đường hỏi tra. Tòa quan sự thét la chẳng gì, ngục tốt hòm tay chuỗi tay xoa. Đại gương nghiệp cảnh sáng lòa xoay, tượng thiện ác chối qua được nào. Người nhân đức cho vào cửa phước, kẻ hung quan dạy trước hình thi. Đọa đài khổ sở xiết
chi mới hay nhân quả mấy khi sai lầm. Rừng đào kim bao năm hết tội, kiếp sừng long nhiều nỗi đã mang. Trả đền cho dứt nghiệp oan mới mong thoát khỏi con đàn lòng đông. Dù ai có to lòng lớn mật, mặt chàng hay bán Phật khinh tăng, chẳng qua đôi trước chiếm quân cúi đầu có gối chịu phần sự tra. Hồn phách đã xa chơi âm giới, thi hại còn ở cõi dương gian. Có tiền mua lớp áo quan, không tiền vui chung núi quan lạnh lùng. Chất da thịt sẽ cùng tan rà, tâm hình hai lần quá tanh hôi. Chỉ trong chày sớm mà thôi, chày năm bảy tháng sớm thời ít hôm. Nét kiều diễm chập chờn xuân mộng, kiếp tài hoa hình bóng bạch dân. Khi xưa tài sắc mười phân, mà nay một nắm cô phần lạnh tanh. Thời quanh liệt hung anh đâu ta, cuộc ai ân hư giả còn chi. Phất phơ cành liễu xanh rì, giấy tiền treo đó giường ghi mối sầu. Bóng chiều rủ xuống màu có biết, bia màu trơ một chiếc vắng không. Nghĩ thôi rơi lệ chạnh lòng, đời người đến thế là sống một đời. Dí chẳng biết tìm nơi giải thoát, đường về ngồi chánh giác quy y. Luân hồi hẳn dứt có khi, bên trời bát nhã còn chi lo phiền. Lối ma quỷ đừng riêng mưu sống, đất từ bi gieo giống hoa đàm. Giữ lòng thiện dứt lòng tham, gai trai tăng tục điều khám tu hành. Rõ cảnh mộng chớ quanh đường mộng, biết miền chân kiếp chống tu chân. Giận già tính thiệt so hơn, tuổi xuân qua mất để hờn về sau. Sáu chữ Phật cùng nhau gắn niềm, chính phẩm sen đài chiếm ngôi dinh. Chớ nên mình phụ lấy mình, trách sao diêm lão vô tình chẳng dung. Bỏ điều ác xin làm theo thiền, chừa lối xưa tu tiến đường sau. Lại nhiều quyến thuộc bảo nhau cùng khuyên, già trẻ sớm mau tu trì. Khiến mỗi kẻ đồng quy bên giác, cho mọi người đều thoát sông mê. Dù trong lao khổ giam nệ, đài sen đốt mạnh hương thề nguyện sinh. Nguyện sinh dốc tưởng tin lời thanh, dám để cho rỗi rảnh ưu du. Kiếp này chẳng gắng chuyên tu, còn e kiếp khác công phu lỡ làng. Dốc bào anh lắm người yêu tiếc, yêu tiếc thân cho thiệt vì thân. Cuộc vui những ước vô ngần nào hay, vui vẫn là nhân chắc sầu. Kiếp
phù thế bóng câu cửa sổ. Chất quyền hư giọt lộ lòng qua, đôi mươi trẻ chín mươi già số phận yếu thọ khó qua vô thường. Dép dưới giường lên giường dối biệt, sống ngày nay dễ biết ngày mai. Mạng người hô hấp kinh thai nghĩ cơn dịnh biết tuyền đài mà đau. Xót duyên kiếp vì sao ngăn mũi chấp thân chi để tuổi cho thân. Giá bao những thịt xương gân xác này dường thể đóng phân sạch gì. Tóc răng mong khác chi đất bần. Mũi dài đàm nên tôm xiết bao bên ngoài rệt đúc. Mũi đeo bên trong sang lại lần vào nhớp chưa. Nội nông bức ngày trưa tiết hạ, cơn lạnh lùng đêm giá trời đông. Xếp thân nhơ khổ vô cùng dứt lòng tham liên khởi lòng thoát ly. Trách người thế mê chi lắm nhẹ. Sanh phong lưu phô vẻ ý quan, kẻ khờ cũng học đài trang để lòng điên đảo theo đàn sắc thanh. Đầu xương sọ cài trăm thắt lụa, đại gia hôi ướp xả sông hương. Khéo đòi nhung gấm phô trương, chỉ tuồng che lớp vô thường tanh hôi. Những mảnh tượng ngày xanh muôn tuổi, lắm cơ mưu đeo đuổi yên qua. Ngờ đâu tay điếc mắt lòa diêm dương sắp rước đến tòa u minh. Làng tóc bạc đưa tin quỷ sư, gốc răng lông điềm chỉ quy âm. Càng tài càng sắc càng dâm, càng thêm đọa lạc càng lầm mà thôi. Cuộc hành lạc một thời thương tiếc, nẻo luân hồi muôn kiếp đắng cay. Đến khi sắp xuống diêm đài, thịt xương đau nhức chân tay rụng rời. Vợ lưu luyến đầy giới giọt lệ, con thầm thương kể lệ khóc than. Dù cho quyến thuộc trăm ngàn, có ai thay thế cho chàng được chăng? Kẻ sống ở nặng quằn gánh tội, người chết đi giống ruồi vách hồn. Đường âm mờ tựa đêm hôm, trọng ra quảnh quẻ bổn trồng thảm thế. Nại hà đến lạnh tê gió lốc, quỷ môn xanh ghê gốc. Tiếng thương bảy ngày lìa quá cõi dương, âm ti đã trải trăm đường hỏi tra. Tòa quan sự thét la chẳng gì, ngục tốt hòm tay chuỗi tay xoa. Đại gương nghiệp cảnh sáng lòa xoay, tượng thiện ác chối qua được nào. Người nhân đức cho vào cửa phước, kẻ hung quan dạy trước hình thi. Đọa đài khổ sở xiết chi, mới hay nhân quả mấy khi sai lầm. Rừng đào kim bao năm hết tội, kiếp sừng long nhiều nỗi đã mang. Trả đền cho dứt nghiệp
oan mới mong thoát khỏi con đàn lòng đông. Dù ai có to lòng lớn mật, mặt chàng hay bán Phật khinh tăng, chẳng qua đôi trước chiếm quân cúi đầu có gối chịu phần sự tra. Hồn phách đã xa chơi âm giới, thi hại còn ở cõi dương gian, có tiền mua lớp áo quan, không tiền vui chung núi quan lạnh lùng. Chất da thịt sẽ cùng tan rà, tâm hình hai lần quá tanh hôi. Chỉ trong chày sớm mà thôi, chày năm bảy tháng sớm thời ít hôm. Nét kiệu diễm chập chờn xuân mộng, kiếp tài hoa hình bóng bạch dân. Khi xưa tài sắc mười phân, mà nay một nắm cô phần lạnh tanh. Thời quanh liệt hung anh đâu ta, cuộc ai ân hư giả còn chi. Phất phơ cành liễu xanh rì, giấy tiền treo đó giường ghi mối sầu. Bóng chiều rủ xuống màu cỏ biếc, bia mồ trơ một chiếc vắng không. Nghĩ thôi rơi lệ chạnh lòng, đời người đến thế là sống một đời, dí chẳng biết tìm nơi giải thoát, đường về ngồi chánh giác quy y. Luân hồi hẳn dứt có khi, bên trời bát nhã còn chi lo phiền. Lối ma quỷ đừng riêng mưu sông, đất từ bi gieo giống hoa đàm. Giữ lòng thiện dứt lòng tham, gai trai tăng tục điều khám tu hành. Rõ cảnh mộng chớ quanh đường mộng, biết miền chân kiếp chống tu chân. Giận già tính thiệt so hơn, tuổi xuân qua mất để hờn về sau. Sáu chữ Phật cùng nhau gắn niềm, chính phẩm sen đài chiếm ngôi dinh, chớ nên mình phụ lấy mình. Trách sao diêm lão vô tình chẳng dung, bỏ điều ác xin làm theo thiền. Chừa lối xưa tu tiến đường sau, lại diệu quyến thuộc bảo nhau cùng khuyên, già trẻ sớm mau tu trì. Khiến mọi kẻ đồng quy bên giác, cho mọi người đều thoát sông mê. Dù trong lao khổ giam nệ, đài sen đốt mạnh hương thề nguyện sinh. Nguyện sinh dốc tưởng tin lời thanh, dám để cho rỗi rảnh ưu du. Kiếp này chẳng gắn chuyên tu, còn e kiếp khác công phu lỡ làng. Dốc bào anh lắm người yêu tiếc, yêu tiếc thân cho thiệt vì thân. Cuộc vui những ước vô ngần nào, hay vui vẫn là nhân chát sầu. Kiếp phù thế bóng câu cửa sổ, chất quyền hư giọt lộ lòng qua.
đôi mươi trẻ chín mươi già, số phận yếu thọ khó qua vô thường. Dép dưới giường lên giường dối biệt, sống ngày nay dễ biết ngày mai. Mạng người hô hấp kinh thai, nghĩ cơn vĩnh biệt tuyền đài mà đau. Xót duyên kiếp vì sao ngăn ngủi, chấp thân chi để tuổi cho thân. Da bao những thịt xương gân, xác này dường thể đóng phân sạch gì. Tóc răng mong khác chi đất bần, mũi dài đàm nên tôm xiết bao. Bên ngoài rệt đúc mũi đeo, bên trong sang lại lần vào nhớp chưa. Nội nông bức ngày trưa tiết hạ, cơn lạnh lùng đêm giá trời đông. Xét thân nhơ khổ vô cùng, dứt lòng tham liên khởi lòng thoát ly. Trách người thế mê chi lắm nhẹ, sanh phong lưu phô vẻ ý quan. Kẻ khờ cũng học đài trang, để lòng điên đảo theo đàn sắc thanh. Đầu xương sọ cài trăm thắt lụa, đại gia hôi ướp xả sông hương. Khéo đòi nhung gấm phô trương, chỉ tuồng che lớp vô thường tanh hôi. Những mảnh tượng ngày xanh muôn tuổi, lắm cơ mưu đeo đuổi yên qua. Ngờ đâu tay điếc mắt lòa, diêm dương sắp rước đến tòa u minh. Làng tóc bạc đưa tinh quỷ sư, gốc răng lông điềm chỉ quy âm. Càng tài càng sắc càng dâm, càng thêm đọa lạc càng lầm mà thôi. Cuộc hành lạc một thời thương tiếc, nẻo luân hồi muôn kiếp đắng cay. Đến khi sắp xuống diêm đài, thịt xương đau nhức chân tay rụng rời. Vợ lưu luyến đầy giới giọt lệ, con thầm thương kể lệ khóc than. Dù cho quyến thuộc trăm ngàn, có ai thay thế cho chàng được chăng? Kẻ sống ở nặng hoằng gánh tội, người chết đi giống rủi vách hồn. Đường âm mờ tựa đêm hôm, trọng ra quảnh quẻ bổn trồn thảm thế. Nại hà đến lạnh tê gió lốc, quỷ môn xanh ghê gốc tiếng thương. Bảy ngày lìa quá cõi dương, âm ti đã trải trăm đường hỏi tra. Tòa quan sự thét la chẳng gì, ngục tốt hòm tay chuỗi tay xoa. Đại gương nghiệp cảnh sáng lòa xoay, tượng thiện ác chối qua được nào. Người nhân đức cho vào cửa phước, kẻ hung quan dạy trước hình thi. Đọa đài khổ sở xiết chi, mới hay nhân quả mấy khi sai lầm. Rừng đào kim bao năm hết tội, kiếp sừng long nhiều nỗi đã mang. Trả đền cho dứt nghiệp oan, mới mong thoát khỏi con đàn long đông. Dù ai có to lòng lớn mật,
mặt chàng hay bán Phật khinh tăng. Chẳng qua đôi trước chiếm quân cúi đầu có gối chịu phần sự tra, hồn phách đã xa chơi âm giới, thi hại còn ở cõi dương gian, có tiền mua lớp áo quan, không tiền vui chung núi quan lạnh lùng. Chất da thịt sẽ cùng tan rà, tâm hình hai lần quá tanh hôi. Chỉ trong chày sớm mà thôi, chày năm bảy tháng sớm thời ít hôm. Nét kiều diễm chập chờn xuân mộng, kiếp tài hoa hình bóng bạch dân. Khi xưa tài sắc mười phân, mà nay một nắm cô phần lạnh tanh. Thời quanh liệt hung anh đâu ta, cuộc ai ân hư giả còn chi. Phất phơ cành liễu xanh rì, giấy tiền treo đó giường ghi mối sầu. Bóng chiều rủ xuống màu có biết, bia mồ trơ một chiếc vắng không. Nghĩ thôi rơi lệ chạnh lòng, đời người đến thế là sống một đời, dí chẳng biết tìm nơi giải thoát, nương về ngồi chánh giác quy y. Luân hồi hẳn dứt có khi, bên trời bát nhã còn chi lo phiền. Lối ma quỷ đừng riêng mưu sống, đất từ bi gieo giống hoa đàm. Giữ lòng thiện dứt lòng tham, gai trai tăng tục đều khám tu hành. Rõ cảnh mộng chớ quanh đường mộng, biết miền chân kiếp chống tu chân. Giận già tính thiệt so hơn, tuổi xuân qua mất để hờn về sau. Sáu chữ Phật cùng nhau gắn niềm, chính phẩm sen đài chiếm ngôi dinh, chớ nên mình phụ lấy mình. Cách sao diêm lão vô tình chẳng dung, bỏ điều ác xin làm theo thiền. Chừa lối xưa tu tiến đường sau, lại diệu quyến thuộc bao nhau cùng khuyên, già kẻ sớm mau tu kỳ. Khiến mọi kẻ đồng quy bên giác, cho mọi người đều thoát sông mê. Dù trong lao khổ giam nệ, đài sen đốt mạnh hương thề nguyện sinh. Nguyện sinh dốc tưởng tin lời thanh, dám để cho rỗi rảnh ưu du. Kiếp này chẳng gắn chuyên tu, còn e kiếp khác công phu lỡ làng.